Sáng nay bắt đầu nhà mình sẽ đi thăm Wesley Chapel, người đã sáng lập ra cái Methodist Heritage Church, John Wesley House and Museum Methodism. Sẽ đến đây. Đây nó là ở cái phố nào đây? Nằm ở trên phố số 49 City Road, phố Xanh Lúc, thành phố Luân Đôn. John Wesley là một mục sư Anh giáo, là một nhà truyền giáo và là người sáng lập cùng với anh trai Charles ra cái phong trào phục hưng trong giáo hội Anh được gọi là chủ nghĩa giám lý. Khi còn là sinh viên tại Đại học Oxford, John Wesley và anh trai Charles Wesley đã đồng sáng lập ra một cái hội gọi là Holy Club, một nhóm sinh viên cố gắng sống có phương pháp về sự thánh thiện trong nhân cách của họ. Các thành viên câu lạc bộ kiêng ăn, rước lễ, nghiên cứu Tân Ước và thăm viếng các nhà tù và người bệnh. Năm ở tuổi 32, ông tới Mỹ bằng tàu thủy. Ông ở lại 2 năm để thuyết giảng các thuộc điện. Bạn nhìn này, John Wesley Chapel này. Cái này nó đã được xây dựng vào năm 1778, dành cho những người mà theo đạo Thiên Chúa giáo. Đấy, ở đây thì gồm có nói về cuộc đời và cái lịch sử và câu chuyện về đạo Thiên Chúa giáo từ thế kỷ 18 cho đến ngày nay. Ở đây có nơi có lăng mộ của ông John Wesley và thăm các cái garden. Đây, cái này thì năm 2012 mình đã đến đây rồi. Đấy. Yeah. Đây là tượng ông John Wesley này. Đấy. Đây là cái người mà sáng lập ra cái nhà thờ Thiên Chúa giáo Protestant, đúng không? Ở England, John Wesley. Hôm nay chúng ta vào đây thăm cả khu vườn này, rất là đẹp, các bạn nhìn thấy chưa? Khu vườn. Ngay giữa thủ đô London. Đây là lăng mộ của ông ấy. Yeah. Yogi, that is the grape, huh? John Wesley grape. Yogi? What? That's his grape, right? I don't know. Yes. Doesn't say. Reverend William somebody. Oh, no. Yeah, that's right. So, can you tell a little bit about the Wesley house, about the chapel here? How can you tell about? About the John Wesley. John Wesley. Now, he began the Methodist part of Protestant. Okay. Breakaway from Catholic Church. Okay. Maybe 1850, I don't know, somewhere in there. No, 17 something. 18th century. Oh, was it? Okay. In here, yeah. John Wesley was a man, they wanted to get away from Catholicism. Okay, so he founded. Methodist part of Protestants. Okay. Many parts. Okay. He and the Presbyterians, but he was a Methodist. Okay. Very methodical, okay, practical man. Okay. Anyway, the minister's grave is near this stone. The reverend, different reverends. Is that he, the person founded the Protestant, right? He, one of the first to break away from, to protest the Catholic Church. Okay, so he the founder of the Protestant. He was one of them. Okay, one of them. There are many branches, but okay. Yes. Okay. John Wesley was an Englishman here, of course, and okay. He's Catholics too strict. Okay, so he wants to more easy because Protestant can divorce.
Can you get married? Yes, Okay. Protestants can divorce and have more free life than make mistakes of humans and be Okay. forgiven, more Okay, so so- than the Catholics. So today we come We to don't believe visit. in confession. We come here to visit John Wesley home and the person founder of the Protestant, the part of the Catholic. It's a But big- more easier, not very strict rule. Okay. Right. And 2012 we come here already. We visit now the second time. 10 years ago we were here. Yes. So now we come back. It's the same, of course. Yeah, and very beautiful here. Okay, that's good. No. Đây là khu vườn này, đẹp không? Cây được tỉa, cắt rất là đẹp. Đây là John Wesley House, nhưng mà bây giờ họ đóng cửa mất rồi, không mở được. Họ nói là mở gì đấy? Last entry to the house either 313. So I don't know. Now they don't open, and we cannot come in. See, John Wesley sống ở đây từ năm 1703 đến năm 1791. Tức là ông ấy sống tới tận là 88 năm, đúng không? 88 năm. Sống như thế là khá thọ, cái thời đấy mà sống rất là lâu. Nhưng mà hôm nay cái phòng này không mở nên là không thể đi vào được. Đây các bạn nhìn toàn cảnh này. Đấy. Yogi thì đang xem những cái lăng mộ của những người này. Minister grave này. Minister grave. Near this spot lie the remains of the John Dot Wesley house. Khu vườn rất là yên tĩnh. Yogi, you know what? He lived here a long time. He lived from 1703 to 1791. He lived 88 years. That's only this house, but maybe he was born maybe before that, we don't know. So I don't know how long he lived. He's about the same age as George Washington. Yeah, but he lived long. At the old days, that's very long. Yeah, they call the Foundry Chapel. Cái nhà này cũng đẹp này. That was, I remember that. Oh, here, we can come here. Oh, yeah. Opening now. You know. Tuesday is today, Tuesday, Wednesday, yeah. Okay, here. We can go Last now. admission is Yes. 45 minutes. So now we go to the John Wesley house. Let us in, John. Come on. So cái này vào đây có come here. You need to pay money or no? I don't care, I will. Oh, I don't think so. You'll open. Maybe not. Open the door. Well, I don't push. Oh no. Oh, what is that? I knock. Let us in, John. Nhìn thấy không? Cái cửa sổ này rất là đẹp. Cái này rất là cổ kính này, bạn nhìn thấy không này? Ở đây người ta nói là thương thiêng liêng này, tưởng nhớ tới Richard Watson, sinh vào năm 1781 và mất năm 1833. Cái này có khả năng là cái rất là cổ. Cái này khả năng là có khi là vẫn còn cái tro cốt của họ ở đây. Wonder where my wife is.
come here. We sat in church here once. Yeah, we come here we pray. Đây là toàn cảnh cái nhà thờ, cái chapel. Mình quay một chút. Talk to somebody. You can go to I talk. want to see his bed. Đây quang cảnh nhà thờ này. Cách đây nhiều năm mình đúng đã vào đây rồi. Đây là ông Sando Kim này, là người lãnh đạo của cái nhà thờ Thiên Chúa ở Seoul, South Korea. Ở trong này thì là cái gift shop, cũng không có gì lắm. Ở đây nó có một cái này rất là đẹp. Cái này nó gọi là cái gì đây? Cái biểu tượng ấy của nhà thờ. And have beer and do all. We had a group, a tour guide actually, an American tour guide who set up tours, including Wesley's Chapel, and he Cô did này that for cô about đã 20 đến years. Colorado And then when he ở realized cái that we were going to công retire, viên my Estate husband was going Park to, he was ở organist Colorado here này, for 31 years. đã đi He đến gave với us a cả holiday đi nghỉ and ở he đó. paid for us to go over, stay in his house. And he hired a car for us, and we went through Estes Park and around, and had a wonderful, wonderful time. Yeah, that's beautiful. So country. yeah, his tour is. Cái trang mình này để đánh nhạc này. Nhà thờ nào cổ kính ở châu Âu nó cũng có cái đánh nhạc này. Đánh nhạc có rất là hay. Yeah. He had a tour, a travel agency. Yes, ma'am. Then in Wheatridge. Sure. Yeah. Denver's a great progressive. Yeah. Who was the Methodist representative at Lincoln's funeral. I was thinking, that man, somebody was a contemporary of Lincoln, born about 1801. Lincoln was 1809. Well, this is Bishop Simpson, who, as I say, was the Methodist representative at Lincoln's funeral. That was a sad day. We've been to where he died in the bed across the street from some. Anyway, we've been to where Abe Lincoln passed away. Right. So you're working here, Mom? You're working here right now? Yeah. I'm a heritage steward here. I used to worship here, but I live 12 miles away. Wow. So I go to that church at the weekend. But I like coming here, usually on a Saturday, but not always a weekday. But have a fun to become the tourist guy. Tourist. Yeah. No, I like it. You never know who's going to meet. Right. And sometimes they know people that I know, you know. Yes, yeah. And my husband was organist here for 37 years. Wow, you know the ropes. Yeah. If you were to meet John Wesley, what type of personality, what would you say that he was probably like? Oh my word, I've never been asked that before. Just guessing, I know you didn't know him, but I would think he was a very down-to-earth person. Yeah. He doesn't like frills and fancy and people boasting or and even saying kidding. He wants it straight as it is. Oh yeah. And, you know. Well, that's. But I can tell he lived very long life at that day. Oh yes. I think at least 90. No, in those days, most people died before they got to 50. Right. Okay. He lived to nearly 88. Wow. Yes, I see that nearly in the house. 88. Wow. And 10,000 people are buried on this land between that road and that road. Wow. And we were stopped from burying coffins. Wow. And the previous minister went through the records of the first 1,000. Wow. 51% are children under 10. That's sad. Wow. Because disease. Because no clean water. Okay. No proper sanitation. Yeah. No proper housing. Yeah. Sure. Fire. Poor jobs. Yeah.
no medication, no sanitation, no contraception. That's true. You cannot have a healthy baby if you're having a baby every year. Your body can't take it. Probably and that's true, why it was inbred illness. Yes, ma'am. Yeah. But amazing, how can live for 88 years in the 18th century? That's amazing. Because he went and he was interested in herbal and homeopathic remedies. Yeah. And he tried lemon and honey for sore throats. Sure. Chamomile tea to help you sleep better. Yeah. Lavender muscle rub, for you see? etc., etc. Yes. And he wrote all these recipes down in a book. Right. And he sold them. Yes. And he edited the book 20 times before he died. Wow. He even invented electricity. He did? And used it to try and help people with irregular heartbeats. Yes, it works, and I've had a shock with it. Years ago, you're not allowed to touch it now, but years ago I had a shock, a little... Really? Yeah. It's disconnected and doesn't work now. But what was I going to say? He thought electricity would help with cholera and leprosy. No. But with palpitations and irregular heartbeats and depression and stuff like that. Oh, yeah. Yeah. Amazing. I'm way ahead of his time. Amazing. How he was stopped from riding horses at 80 because he kept falling off. Well, yeah. So he said, but it's good exercise. I wanted it. So he made himself an exercise box, which is a spring full of, and you can sit and do it gently, or you can really gallop. Right. What about his parents? Were they farmers or what? No. His father was a minister, a Church of England minister, and that's why he was educated at Charterhouse. Because the village where his father was minister was owned by Lord Huntingdon, and he had to pay for the boys to be educated, not the girls. There were 3 boys and 7 girls, 10 children out of 19 pregnancies, with a woman who really knew what she was talking about. She was a well-educated woman. Yeah. Susanna. So anyway, Wesley... So can I... I'm sorry. Can I know what's your name? Okay. I'm Barbara Thompson. Barbara Thompson. Yes. Nice to see you. And I'm very interesting to hear your story. I was born about 1840 see her name, Barbara Thompson. See the tourist guide for the Wesley trouble here. Very nice, interesting to talk about story about this. And amazing about the John Wesley. Were you from London, or you were born somewhere else? My father was a missionary in India. Wow. Oh, wow. He went over in 1933, and my mother followed in 36, and then I was born pre-war. Mm-hmm. And he was working in India for 30 years, doing a lot of work with the Church of South India, where the Methodist, the Church of England, Church of Scotland, Presbyterian and Congregation all joined together to make the Church of South India in September 1947, just after independence. Wow. And the Church of North India, he went back to do it again for 2 years, and that was in 1971. So he had to do with both North and South. But I don't want to monopolize your time, but it used to be everybody that was Christian was Catholic, but then people started to break away. And at some time in there, because I think they got tired of all the... Cái nhà thờ này thấy là rất đẹp, đúng không các bạn? Quá đẹp luôn. Bây giờ là sẽ đi thăm vào cái khu lăng mộ. Nhìn thấy không? Đây này, cái khu lăng mộ của Lord Mayor Lawrence, của rất là nhiều, chắc là những người nổi tiếng. Cái này rộng 4 hecta, nó gọi là Bunhill Field. Đây là cái nơi mà chôn cất lăng mộ của tất cả những người nổi tiếng ở Anh.
Ví dụ như Daniel Defoe này, William Blake này, rồi là rất là nhiều người đại loại như vậy. Và khu này nó như là một cái khu vườn để mọi người yên tĩnh. Các bạn nhìn thấy không? Những ngôi mộ rất là cổ. Không hiểu là ngày xưa hình như mình đã đến đây rồi hả? Okay, can you explain a little bit about this, about heritage? Đây là một cái nơi, một cái di sản của cộng đồng. Cái dự án này nó hợp tác với lại các dân địa phương. Well, the first burial took place in 1866. Do you want me to continue? I thought you were going to put it on Đây tape. là cái nơi nghỉ ngơi của hàng There's over ngàn người. 120,000 people buried here. Oh, yeah, who descended? Well, there were lots of authors and poets. Cái nơi này nó chôn từ năm 1665 And thousands of ordinary đến people. 1853. Tận 120 người, 120,000 Yeah, lots of people. được chôn cất ở đây, people there. 120.000 người được chôn cất ở đây, rất là rộng này. Gồm có các nhà triết học, các tác giả, các nhà thơ. Yeah. The only way to get in here is you have to die first. Yeah. So they have a certain. Và có cả trẻ em và phụ nữ nữa. Đấy. Đại loại là như vậy. Ôi, thế đây hơn 120.000 người được chôn cất ở đây. Rất là đông. Mọi người đến đây coi như là cái nơi yên tĩnh để relax. Trời ơi, đông lắm. Cái mảnh đất trông bé bé như thế này nhưng mà rất là đông. Không hiểu sao mọi người thích đi qua đây nhỉ. Nơi này cũng khá là nơi linh thiêng. Đây xin mọi người coi như mình đến đây cầu khấn cho mọi người ở trên thiên đàng được hạnh phúc, vui vẻ. Và hôm nay con và Robert cũng đến đây để coi như là thăm các vị. Thấy chưa? Mọi người đến đây nghỉ ngơi này. Chim bồ câu này cũng đậu đàn đây. Các cái ngôi mộ rất là cổ xưa. Mọi người thích vào đây nghỉ ngơi yên tĩnh. Đây này có một cái giống như là cái khu cái gần ở Washington nhỉ. Đây có cả các trẻ em học sinh đến đây chơi chạy nhảy. Nó như là một cái khu vườn. You want to bury here? Huh? You want to bury here? Yes, but not for quite a while. Only people very famous can bury here. You want here, I can bring you here. Not today. You know what? A lot of money to pay here. You cannot. Trời ơi, này, chim bồ câu. The pigeon. Yeah. Đồng chí kia, đồng chí cho chim ăn. I got no food, buddy. Sorry, we don't have a food here. Đây, mình quay quanh một chút rất là nhanh cái khu mộ này. Ai cũng cuối cùng là cũng phải đến những cái nơi này. Thế cho nên là khi đến đây chúng ta cũng rất là kính cẩn, linh thiêng, tưởng niệm tới họ. Mình đến đây mình cũng xin là cầu chúc cho tất cả những linh hồn ở đây được coi như là ở trên thiên đàng, được vui vẻ, bình yên, hạnh phúc. Mọi người này có cái lối mòn đi đây, qua đây, mọi người hay đi qua đây.
Họ có vẻ không sợ khi đi qua cái khu nghĩa địa đúng không? Thử đi qua rất là nhanh xem là cái này nó đến đây là nó đến đâu. Bạn nhìn thấy không? Có những cái ngôi mộ rất là to, cao. Cây cổ thụ. Và đây nó thông sang cả cái con phố khác này. Thế cho nên là mọi người hay đi qua đây á. Còn đi qua đây đi tắt. Phố này gọi là phố Bunhill Road. Nè, có hai chị đang khắc lên cái ngôi bia của mộ này. Mặc dù là rất là cổ nhưng mà họ đang khắc. Các bạn nhìn thấy không? Đấy. Mình quay một chút. Họ làm cái công việc này là công việc rất là thiện, cho nên là họ cũng không sợ gì hết. Đây có một anh bạn này khắc trên bia mộ.